Phùng Thiệu Phong hát, nhớ em, yêu em nhưng không thể có được em. Triệu Lệ Dĩnh à, tình yêu sẽ luôn nở rộ trong tuyệt vọng và nỗi nhớ sẽ tồn tại mãi mãi. Trời Bắc Kinh đêm ấy mưa nhẹ, sân khấu lớn được bao phủ bởi ánh sáng xanh lam dịu dàng. Phùng Thiệu Phong ngồi lặng trong phòng chờ, tay cầm micro, ánh mắt trầm tĩnh nhưng sâu thẳm. Hôm nay anh sẽ hát một ca khúc mới, bài hát mà anh tự sáng tác, mang tên Nhớ em, yêu em nhưng không thể có được em. Không ai biết, ca khúc ấy ra đời trong những đêm anh mất ngủ, những đêm mà dù đã cố quên, nhưng hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh vẫn len vào từng hơi thở. Tất cả ca từ, từng nốt nhạc đều là lời thì thầm của anh gửi đến người cũ, người mà anh vẫn luôn gọi thầm bằng cả trái tim. Lệ Dĩnh à. Trước khi hát, anh bước ra sân khấu, cúi đầu chào khán giả. Giọng nói của anh vang lên, trầm ấm mà run nhẹ. Bài hát này không dành cho ai cụ thể, nhưng nếu có ai đó từng yêu sâu đậm, từng đánh mất, rồi vẫn không thể quên, thì có lẽ bài hát này là dành cho họ. Khán phòng im phăng phắc, tiếng đàn piano vang lên, từng phím nhẹ như hạt mưa rơi. Anh nhắm mắt lại và hát, giọng anh trầm, khàn nhẹ, như kéo theo cả nỗi nhớ chồng chất. Anh từng nghĩ chỉ cần thời gian là có thể quên, nhưng càng cố quên, hình bóng em càng rõ. Anh yêu em, yêu đến mức sợ chính mình, vì biết dù có cố đến đâu, anh vẫn không thể có được em. Khán giả lặng im, một số người đưa tay lên lau nước mắt, có lẽ họ cảm nhận được nỗi buồn chân thật trong từng câu hát ấy, không phải diễn mà là lời thú nhận. Trên màn hình phía sau, hình ảnh bầu trời xám, từng cánh hoa rụng trong gió. Một cánh hoa chạm đất, nở bung rồi tan biến như biểu tượng cho một tình yêu đã từng đẹp nhưng chẳng thể vĩnh cửu. Anh hát đến đoạn cao trào, giọng nghẹn lại, anh nhớ em trong từng giấc mơ, nhưng khi tỉnh dậy, chỉ còn im lặng. Có lẽ tình yêu của chúng ta đã hóa thành gió bay đi, nhưng mãi mãi không rời khỏi trái tim anh. Khi anh mở mắt, ánh đèn sân khấu chiếu thẳng vào, phản chiếu trong mắt là sự long lanh của nước mắt chưa kịp rơi. Cả khán phòng vỡ òa trong im lặng, không ai nói, nhưng tất cả đều biết anh đang hát cho ai. Tên Triệu Lệ Dĩnh không được nhắc đến, nhưng tồn tại rõ ràng trong từng câu, từng nhịp thở. Khi bài hát kết thúc, ánh sáng mờ dần, Phùng Thiệu Phong cúi đầu thật sâu, một giọt nước mắt lăn dài trên gò má anh. Lần đầu tiên khán giả thấy một Phùng Thiệu Phong yếu đuối đến vậy. Tiếng vỗ tay vang lên không ngớt, có người hô to, anh vẫn còn yêu cô ấy, phải không? Anh chỉ cười, không nói, cười nhưng ánh mắt đỏ hoe, giọng run run đáp khẽ vào micro. Đôi khi, yêu không có nghĩa là phải có được, yêu đôi khi chỉ là nhớ và mong người kia được hạnh phúc. Khán phòng bỗng im phăng phắc, đó không còn là buổi biểu diễn, mà là một lời giải bày. Một người đàn ông đang hát cho một người phụ nữ đã đi xa. Sau buổi diễn, anh ngồi lại rất lâu trong hậu trường. Trên bàn là tấm ảnh nhỏ, ảnh chụp chung của anh và Triệu Lệ Dĩnh trong thời kỳ quay Minh Lan chuyện. Anh nhìn tấm ảnh, cười nhẹ, em từng nói, nếu có một ngày em rời xa, hãy biến nỗi buồn thành âm nhạc. Giờ thì em thấy không, anh đã làm được. Nói xong, anh lại trầm ngâm, ngoài trời, mưa vẫn rơi không dứt, như tiếng lòng không nguôi. Ngày hôm sau, phóng viên hỏi anh ca khúc này có phải là lời nhắn gửi cho Triệu Lệ Dĩnh. Anh mỉm cười nhẹ, ánh mắt xa xăm, không cần gọi tên ai, nhưng nếu người đó nghe được, anh chỉ muốn nói một điều, tình yêu có thể mất đi, nhưng nỗi nhớ thì không. Câu trả lời ấy lan truyền khắp mạng xã hội, hashtag thăng Phùng Thiệu Phong hát về Triệu Lệ Dĩnh leo lên top Weibo chỉ trong vài giờ. Nhiều người nói anh ấy chưa bao giờ quên, chỉ là không còn dám nói ra. Cùng thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh đang quay phim ở Thành Đô. Khi video buổi biểu diễn của anh được lan truyền, cô xem, không ai biết cô nghĩ gì, chỉ thấy cô ngồi lặng rất lâu, đôi mắt ướt, môi khẽ mím, rồi cô bật cười, nhỏ nhẹ nói với trợ lý, anh ấy vẫn hát hay như ngày xưa nhỉ. Câu nói ấy tưởng bình thường, nhưng giọng run run, như ẩn chứa cả một trời ký ức. Đêm đó, cô đăng một dòng ngắn trên Weibo, tình yêu như bông hoa nở trong gió, dù không tồn tại mãi, nhưng từng rực rỡ. Không nhắc tên ai, nhưng người hâm mộ hiểu, họ biết, cô cũng đang nhớ. Sau đêm diễn, Phùng Thiệu Phong viết trong nhật ký, Lệ Dĩnh à, có lẽ em không biết, khi anh hát câu, yêu em nhưng không thể có được em, tim anh đau như ai bóp nghẹt, nhưng anh vẫn hát, vì đó là cách duy nhất để giữ em lại trong ký ức. Anh đã hiểu rằng, tình yêu không phải lúc nào cũng có kết thúc đẹp, nhưng nếu có kiếp sau, anh vẫn muốn gặp em dù chỉ để hát cùng một lần nữa. Anh gấp lá thư lại, đặt vào hộp nhạc nhỏ, khi nắp hộp bật mở, giai điệu bài hát vang lên, chậm rãi, tha thiết. Người hâm mộ cắt ghép đoạn anh hát, đặt song song với những cảnh trong phim Minh Lan truyện. Đoạn video ấy lan truyền khắp nơi, hình ảnh chàng trai trong phim ôm cô gái giữa mưa, trùng với lời hát, anh yêu em nhưng không thể có được em. Bình luận tràn ngập, thật đau lòng mà đẹp đến lạ, tình yêu của họ là bài ca buồn nhất mà tôi từng thấy. Cảm ơn anh vì đã hát thay cho những người không thể nói lời yêu. Trong buổi talk show sau đó, khi được hỏi anh có nghĩ tình yêu tồn tại mãi mãi không, anh trầm ngâm một lúc rồi đáp, tình yêu sẽ không chết, nó chỉ đổi hình dạng thành ký ức, thành giai điệu, thành nỗi nhớ. Khi anh hát, là khi anh đang gặp lại người mình yêu,
dù chỉ trong vài phút cả khán phòng vỗ tay, một người phụ nữ lớn tuổi trong hàng ghế khán giả khóc, vì bà nhớ lại người chồng đã mất và hiểu, tình yêu thật sự là vậy, vẫn tồn tại, dù không còn ở bên. Một đêm, Triệu Lệ Dĩnh kể trong chương trình radio rằng cô từng mơ, cô thấy mình ngồi giữa khán đài, nhìn anh đứng trên sân khấu hát, anh nhìn xuống, gọi tên cô, nhưng giọng hát bị lạc trong tiếng mưa. Khi cô bước lên định nói điều gì đó, thì anh biến mất, chỉ còn lại giai điệu vang vọng. Cô tỉnh dậy, nước mắt đã thấm ướt gối. Trong nhật ký, cô viết: tôi nghĩ, có những người, dù không còn bên nhau, vẫn ở lại trong tim như một bài hát không bao giờ tát. Thời gian trôi qua, cả hai lại tiếp tục với công việc. Họ không còn nhắc về nhau trên truyền thông, nhưng luôn có cảm giác như vẫn đang dõi theo từ xa. Trong một buổi ra mắt phim, phóng viên hỏi Phùng Thiệu Phong: anh có nghe bài hát nào khiến anh nhớ đến ai đó không? Anh cười: đã, bài hát của chính tôi, mỗi lần nghe lại, tim tôi vẫn rung lên. Còn Triệu Lệ Dĩnh, khi được hỏi cùng câu hỏi ấy trong một phỏng vấn khác, cô nhẹ nhàng trả lời: có một bài hát khiến tôi không thể nghe lại, vì sợ sẽ khóc. Một năm sau, tại lễ trao giải lớn, cả hai vô tình cùng tham dự. Khi máy quay lia qua, khán giả thấy ánh mắt họ chạm nhau, chỉ một giây thôi, nhưng như cả thế giới dừng lại. Anh khẽ gật đầu, cô khẽ cười, không lời nào được nói, nhưng trong ánh mắt ấy, hàng nghìn câu chưa nói thành lời. Buổi tối hôm đó, anh viết một dòng trạng thái ngắn: gặp lại em. Anh biết rằng nỗi nhớ chưa bao giờ sai chỗ. Bài hát Nhớ Em, Yêu Em, nhưng không thể có được em, sau đó trở thành bản nhạc phim cho một tác phẩm truyền hình mới. Người ta nói, khi nhạc vang lên, ai cũng cảm nhận được linh hồn của Phùng Thiệu Phong trong đó, vừa đau, vừa đẹp, vừa thật. Các fan gọi đó là bản tình ca của tuyệt vọng, nhưng chính anh lại nói trong một buổi phỏng vấn: tuyệt vọng cũng có thể nở hoa, vì khi yêu ai đó thật lòng, ngay cả trong nỗi đau, vẫn có vẻ đẹp. Một ngày mùa thu, Phùng Thiệu Phong nhận được một phong thư không đề tên người gửi. Bên trong là mảnh giấy nhỏ, chỉ viết vài chữ: cảm ơn vì đã hát, có lẽ em vẫn sẽ nghe mãi bài hát đó như một cách để nhớ. Anh nhìn nét chữ, tim run lên, là chữ của cô. Anh không gọi lại, không nhắn tin, chỉ đứng lặng bên cửa sổ, nhìn gió cuốn lá bay, thì thầm: Lệ Dĩnh ạ, em vẫn ở đâu đó trong gió. Thời gian trôi, họ mỗi người một cuộc sống mới, nhưng mỗi khi Phùng Thiệu Phong hát lại ca khúc ấy trong concert, anh vẫn nhìn lên khoảng không, mỉm cười. Anh nói: mỗi lần hát, tôi thấy như cô ấy đang ngồi đâu đó trong đám đông, lắng nghe. Còn Triệu Lệ Dĩnh, đôi khi bị bắt gặp đeo tai nghe, lặng lẽ nghe bản nhạc ấy khi ở phim trường. Trợ lý hỏi: chị đang nghe gì vậy? Cô chỉ mỉm cười: một bài hát từng khiến tôi khóc, nhưng cũng khiến tôi tin rằng yêu là đáng. 10 năm sau, tại một buổi phỏng vấn đặc biệt về sự nghiệp, khi được hỏi điều anh muốn khán giả nhớ nhất về mình là gì, Phùng Thiệu Phong đáp: không phải vai diễn, mà là bài hát đó, vì nó là thật, là trái tim tôi trong hình hài âm nhạc. Anh nhìn xa xăm, rồi khẽ nói thêm: nếu cô ấy đang nghe, anh chỉ muốn nói, tình yêu sẽ luôn nở rộ trong tuyệt vọng, và nỗi nhớ sẽ tồn tại mãi mãi. Khi đêm xuống, Bắc Kinh yên tĩnh, người ta vẫn nghe đâu đó bản nhạc vang lên từ một quán cà phê nhỏ. Ca từ ấy, giai điệu ấy, vẫn khiến tim người ta thắt lại. Một cặp đôi trẻ ngồi bên cửa sổ, hỏi chủ quán: bài hát này là gì mà buồn thế? Chủ quán mỉm cười: là bài hát của một người từng yêu thật lòng, và không thể quên. Trên màn đêm, ánh đèn lấp lánh như những ký ức không ngủ. Phùng Thiệu Phong ngồi bên cây đàn, ngón tay lướt nhẹ, khẽ hát lại điệp khúc xưa: anh yêu em, nhưng không thể có được em, anh nhớ em, trong từng phút giây. Nếu tình yêu là một giấc mơ, thì anh xin ngủ mãi trong giấc mơ ấy. Giọng hát ấy, nhẹ mà đau, tan vào gió đêm, gửi đến người anh vẫn nhớ. Ở nơi nào đó, có lẽ Triệu Lệ Dĩnh cũng nghe thấy. Và trong khoảnh khắc ấy, hai trái tim dù xa cách, vẫn cùng rung lên, cùng nhớ, cùng yêu. Vì tình yêu thật sự không biến mất, từ hiện tại sang ký ức, từ con tim sang giai điệu, và sống mãi trong những người vẫn tin vào cảm xúc chân thành. Khi khán phòng đã vơi người, Phùng Thiệu Phong vẫn ngồi một mình trong hậu trường, tay cầm cây guitar đã theo anh suốt bao năm. Tiếng gió đêm Bắc Kinh lùa qua khe cửa, mang theo hơi lạnh se sắt của đầu đông. Anh khẽ chạm vào dây đàn, để mặc từng nốt nhạc ngân lên. Không có micro, không có ánh đèn sân khấu, chỉ có tiếng anh khàn khàn giữa đêm khuya: nhớ em, nhưng chẳng thể nói yêu em, nhưng không thể có em. Câu hát ấy không dành cho khán giả, mà dành cho chính trái tim anh, một trái tim vẫn chưa thể buông bỏ hình bóng người phụ nữ từng bước cùng mình qua những năm tháng đẹp nhất. Anh nhắm mắt, mường tượng lại nụ cười của Triệu Lệ Dĩnh, ánh mắt cô khi quay lại nhìn anh trong buổi tập dượt. Mọi thứ như vẫn còn nguyên, chỉ có họ đã không còn thuộc về nhau. Trong buổi biểu diễn chính thức, khi Phùng Thiệu Phong bước ra sân khấu với chiếc áo sơ mi trắng, khán giả không biết rằng anh đã mất ngủ suốt 3 đêm liền để viết nên ca khúc này. Ánh sáng dịu nhẹ dọi xuống, anh ngẩng đầu nhìn khán phòng mênh mông, khẽ mỉm cười rồi nói: bài hát này, tôi viết cho một người, có lẽ cô ấy sẽ không bao giờ nghe hết nó, nhưng tôi vẫn muốn hát, vì có những tình yêu, dù không trọn vẹn, vẫn đáng được lưu giữ. Âm nhạc vang lên, giai điệu chậm, lãng đãng như hơi thở, và giọng anh trầm khàn đến là: anh nhớ em trong mỗi nhịp tim, dù chẳng thể nắm tay thêm lần nữa, anh vẫn yêu,
dù biết rằng mãi mãi em là người anh không thể có được. Cả khán phòng chìm trong lặng thinh, không ai nói, chỉ còn những ánh mắt rưng rưng. Người ta thấy, ở cuối bài hát, Phùng Thiệu Phong khẽ cúi đầu, môi mấp máy. Triệu Lệ Dĩnh à, tình yêu sẽ luôn nở rộ trong tuyệt vọng. Một câu nói như dao khắc vào lòng khán giả. Cùng lúc ấy, ở một căn phòng nhỏ cách xa sân khấu hàng chục cây số, Triệu Lệ Dĩnh đang ngồi trước màn hình, xem lại buổi biểu diễn được truyền hình trực tiếp. Cô mặc chiếc áo len trắng, tóc xõa nhẹ, và trên bàn là tách trà đã nguội. Mỗi khi anh hát đến đoạn cao trào, cô lại khẽ cắn môi. Khi nghe anh gọi tên mình, giọt nước mắt rơi xuống bàn tay. Cô thì thầm, anh vẫn hát như thế, vẫn là giọng hát ngày nào. Cô biết, bài hát ấy là dành cho cô, nhưng cũng hiểu rằng thế giới giữa họ đã khác. Cô là Triệu Lệ Dĩnh của hôm nay, một người mẹ, một người phụ nữ mạnh mẽ, và một ngôi sao mà mọi ánh nhìn đều hướng tới. Nhưng dù có mạnh mẽ đến đâu, giây phút ấy cô vẫn chỉ là một người từng được yêu và vẫn còn yêu, trong một góc tim lặng lẽ. Ngay sau buổi diễn, mạng xã hội Trung Quốc bùng nổ. Từ khóa thăng Phùng Thiệu Phong hát Cô Triệu Lệ Dĩnh leo thẳng lên top 1 Weibo chỉ trong 15 phút. Hàng triệu bình luận tràn ngập, chưa từng thấy anh hát đau lòng đến vậy. Có những người, dù chia xa, vẫn chẳng thể xóa nhòa. Triệu Lệ Dĩnh ơi, chị có nghe không? Anh ấy vẫn yêu chị đó. Các nhà phê bình âm nhạc gọi đây là bản tình ca của sự tuyệt vọng, vì trong từng câu hát có cả nước mắt, có cả sự dằn vặt của một người đàn ông đã đánh mất điều quý giá nhất đời mình. Báo chí gọi đó là đêm nhạc của trái tim vỡ vụn, nơi tình yêu không thắng được thời gian nhưng lại trở nên vĩnh cửu vì chính nỗi đau ấy. 3 ngày sau, trong một buổi ghi hình, trợ lý của Phùng Thiệu Phong kể rằng anh từng viết một lá thư cho Triệu Lệ Dĩnh, nhưng chưa bao giờ gửi. Trên tờ giấy cũ, nét chữ anh run rẩy. Lệ Dĩnh, có những đêm, anh vẫn nghe lại giọng cười của em vang trong đầu. Anh từng nghĩ thời gian sẽ giúp anh quên, nhưng thật ra, thời gian chỉ khiến nỗi nhớ có hình dáng rõ hơn. Anh không mong được tha thứ, chỉ mong khi em nghe ai đó hát, em sẽ biết có một người vẫn đang hát vì em. Lá thư được gấp lại, đặt trong hộp gỗ, cùng cây bút cũ, món quà năm xưa cô tặng. Mỗi lần mệt mỏi, anh lại mở ra nhìn, như thể đọc lại một chương ký ức không bao giờ khép lại. Nửa tháng sau, Triệu Lệ Dĩnh tham dự một chương trình talk show. Người dẫn hỏi cô, chị có nghe bài hát của Phùng Thiệu Phong không? Cô mỉm cười, nụ cười vừa dịu, vừa buồn. Âm nhạc có thể chạm tới những nơi mà lời nói không thể. Và đôi khi, chúng ta chỉ có thể yêu nhau bằng ký ức. Câu nói ấy khiến khán giả lặng đi. Họ hiểu, cô không phủ nhận tình cảm ấy, chỉ là chọn cách giữ nó trong tim thay vì trong hiện thực. 1 tháng sau, tại lễ trao giải lớn, ban tổ chức bất ngờ phát lại đoạn video Phùng Thiệu Phong hát Nhớ em, yêu em nhưng không thể có em. Khi giai điệu vang lên, ống kính lia xuống khán đài. Triệu Lệ Dĩnh ngồi đó, ánh mắt long lanh, không giấu nổi xúc động. Khi máy quay hướng về phía Phùng Thiệu Phong, anh khẽ cúi đầu, không nói gì, chỉ mỉm cười nhẹ. Khoảnh khắc ấy, cả khán phòng bỗng im phăng phắc, tất cả đều cảm nhận được, có điều gì đó thiêng liêng hơn mọi ngôn từ. Thời gian trôi đi, Phùng Thiệu Phong vẫn bận rộn với các dự án phim mới, nhưng dù ở trường quay nào, anh cũng luôn mang theo một chiếc headphone nhỏ, trong đó chỉ có đúng một bản nhạc bản thu gốc của bài hát ấy. Mỗi khi mệt mỏi, anh bật lên, nhắm mắt nghe lại chính giọng mình hát Nhớ em, nhưng chẳng thể có em. Và trong khoảnh khắc ấy, mọi ánh đèn, mọi lời thoại, mọi danh tiếng đều mờ dần. Chỉ còn lại một cô gái trong ký ức, người anh từng yêu bằng tất cả những gì chân thật nhất. Ca khúc được đăng tải lại bởi người hâm mộ trên khắp các nền tảng. Hàng triệu lượt chia sẻ, hàng trăm bản cover xuất hiện, nhưng không ai có thể hát ra được cảm xúc như bản gốc của Phùng Thiệu Phong, bởi đó không chỉ là bài hát, đó là một lời thú nhận, một lời tạm biệt và một vết thương. Người ta bảo, khi Phùng Thiệu Phong hát, người ta nghe thấy cả nỗi nhớ trong tim anh. Còn Triệu Lệ Dĩnh, mỗi khi được hỏi về bài hát ấy, cô chỉ nói nhẹ, đôi khi, điều đẹp nhất không phải là được yêu, mà là biết rằng có ai đó vẫn nhớ mình bằng tất cả trái tim. Năm ấy, Phùng Thiệu Phong viết thêm một câu trong nhật ký của mình, tình yêu thật sự không cần phải có kết thúc, chỉ cần một người nhớ là nó vẫn đang tồn tại. Câu nói ấy được in lại trong tạp chí nghệ sĩ và được trích dẫn hàng triệu lần. Nhiều người nói, có lẽ anh đã buông, nhưng người thật sự hiểu anh đều biết anh chỉ chọn cách yêu lặng lẽ, bằng âm nhạc, bằng nỗi nhớ không phai. 3 năm sau, trong một sự kiện phim quốc tế, họ lại vô tình gặp nhau, không còn ống kính soi mói, không còn truyền thông chen lấn, chỉ là một khoảnh khắc giữa hai người từng thuộc về nhau. Phùng Thiệu Phong tiến đến, khẽ nói, em vẫn khỏe chứ? Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười, đáp, em ổn. Còn anh vẫn thế, vẫn nghe lại bài hát cũ. Cô cười, khẽ cúi đầu, em cũng vậy. Không ai nói thêm gì, nhưng trong đôi mắt ấy có sự bình yên lạ lùng, như thể nỗi đau năm xưa đã hóa thành sự cảm thông. Và rồi thời gian trôi, mỗi người lại tiếp tục hành trình của riêng mình, nhưng ở một nơi nào đó, khi tiếng nhạc vang lên, cả hai đều biết trong khoảng trời vô tận ấy vẫn có một giai điệu dành riêng cho họ. Tình yêu sẽ luôn nở rộ trong tuyệt vọng, và nỗi nhớ sẽ tồn tại mãi mãi. Khi giai điệu ấy vang lên lần nữa trong đêm, Phùng Thiệu Phong khẽ nhắm mắt, mỉm cười. Không còn đau, chỉ còn thương, không còn khao khát chiếm hữu, chỉ còn biết ơn vì đã từng có.
và ở đâu đó, Triệu Lệ Dĩnh có lẽ cũng đang mỉm cười như anh, vì cả hai đều hiểu có những tình yêu không cần kết thúc bằng ở bên nhau, mà chỉ cần tồn tại trong tim là đủ.